Trăm họ, thưa toàn thể đồng bào, các sĩ phu yêu nước, ta Nguyễn Trung Trực, nghĩa quân của phó lãnh binh Trương Định, hôm nay cho dù đã xa cơ, đứng bên bờ sanh tử, nhưng ta xin thề, dù cho máu đổ đầu rơi, da ngựa mọc thay, ta cũng không bao giờ khuất phục. Và một lại này, ta xin cảm ơn tất cả mọi người đã đến nơi này để tiễn biệt ta đi. Chí ca chưa thành, lòng dương dân ai bì, buồn cho sông núi còn tan tóc chia ly. Ta nào ngại hiểm nguy, nguyện sông pha nơi cuối đất cùng trời. Nhưng hỡi ôi anh hùng thời Mã Văn, nên ta đành ôm hận nhìn non sông đang chìm đắm điều tàn. Trời ơi, ta tím mặt bầm gan khi một dải giang sơn vẫn ngập tràn trong máu lửa. Một bước xa cơ hờn cẩm chất chứa, ta hận đến thiên thu chưa thỏa chi tan bóng. Nghĩa binh hãy thề chống trời đất, nguyện cứu lấy sơn hà qua cơn bị cực la lai. Hãy cùng ta thề súng trận hôm nay, hãy dùng gươm lên phá tan bầy lang soi, hãy dùng liệt quay phong như lời ta muốn nói, dẹp hết lũ xâm lăng ra khỏi nơi này. Ta nước vô tung mây, bước chân trần trên sỏi đá, kim thép trong tay tung hoành thiên hạ, theo lớp quân đi mang chi cả kiêu hùng. Ngàn năm của dòng giống tiên rồng, kìa ánh lửa đêm đông bập bùng bên vách núi, hòa với mảnh trăng rừng lấp ló cuối trời xa, tất cả sẽ còn sống mãi giữa tim ta. Những năm tháng bôn ba trên đường xa gian khổ, dẫu lát nữa đây đầu rơi máu đổ,
nhưng hào khí dân Nam muôn thuở vẫn rạng ngời. Giờ chia phôi lòng đau nhớ thương về xa xôi, sầu chưa nguôi chỉ trai quá thân ngàn đời. Nhớ nơi quê nghèo mẹ già dẻo neo, đau mắt lệ tuôn tràn. Giờ đành ly tan ta giữa trời hiên ngang. Bỏ nước Nam chưa bao giờ nhổ sạch, thì dân Nam mình còn tìm cách đánh Tây. Ngã xuống hôm nay thề trung chinh bất khuất, khi phách anh hùng nguyện trung trực sang.